Ừ. Lên bờ xuống ruộng có phải dễ ăn đâu. Thôi thì Nga lên lên là ai cũng dẹp hết á, để cho dành sân chơi riêng cho anh chị Đồng Phong ha. Lỡ máy Đồng Phong có em bé nó đấy. Không biết em đều kính ai đại bàng lửa ha. Uh-huh. Uh-huh. Nói chung là em này em như Zalo em cũng thích mấy, cũng thích vận hành. Nói chung là Zalo em ít dùng lắm, thà dùng Facebook hơn.